nhạc sĩ Trú Phương là một tên tuổi lớn trong nền âm nhạc miền Nam trước và sau năm 1975. Theo dấu giày show đã từng có rất nhiều video nói về vị nhạc sĩ tài hoa này và các tác phẩm của ông. Tổng số lượng sáng tác của ông khoảng trên 70 bài. Có rất nhiều bài phổ biến trong suốt thập niên 1960 mà tới ngày nay vẫn còn được nhiều người hát đi hát lại. Chắc có lẽ vì sự gắn bó mật thiết với dòng nhạc bolero nên nhiều bài nhạc sau này của ông dù mang giai điệu khác nhưng vẫn bị gắn với cái tên bolero một cách miễn cưỡng. Bản nhạc Tàu Đêm Năm Cũ được viết vào đầu năm 1962 là bản phối tạo nên tên tuổi của nhạc sĩ Trú Phương và đã trở thành bất hủ. Tàu Đêm Năm Cũ là nhạc khúc viết tặng cho những người sĩ quan phải đi xa nhà vì lúc đó chính quyền đệ nhất Cộng Hòa có sắc lệnh chuyển đổi công tác sĩ quan, công chức miền Nam ra miền Trung và ngược lại. Sân ga là nơi mà những cuộc chia lìa và sum họp xảy ra. Những con tàu từng đưa đón kẻ đi người về, khuất dần trong sương lạnh để lại những dấu biệt ly. Người ra đi trong bài hát Tàu Đêm Năm Cũ không làm kẻ giang hồ phiêu lãng, mà là một chàng trai mang nặng gánh tang bồng. Anh ra đi vì nhận nhiệm vụ ở biên thùy xa vắng. Khi đêm dần tàn, gần rạng sáng là lúc trời mang hơi thở lạnh lẽo, yên ắng và cô đơn nhất. Đó cũng là lúc cô gái tiễn đưa người trai lính về ngàn. Những cuộc chia ly ở sân ga lúc nào cũng với tâm trạng không vui, đặc biệt là ở thời chiến thì lần gặp nhau đó có khi là lần sau cuối. Tiếng nhạc hòa lẫn dòng xe lăn bánh cùng với tiếng còi tàu vang lên như thôi thúc dục dã. Quang cảnh một người đưa tiễn một người như hiện ra trước mắt. Họ siết chặt tay nhau, không muốn buông đôi bàn tay yếu đuối, trao cho nhau những tâm tư lần cuối trước khi giã biệt. Rồi đoàn tàu cũng lăn bánh chậm chậm rời đi, rồi xa dần, cả không gian như chết lặng, chỉ còn lại một dáng hình nhỏ bé của người con gái đứng lặng lẽ giữa màn sương khuya lạnh giá, rồi tự an ủi chính bản thân mình đừng tiếc thương, bởi người ra đi vì đời, dẫu anh rồi sẽ băng mình qua mấy nẻo sơn khê, với mơ hành trang đậm mùi thuốc súng, cô vẫn dõi theo anh cho tới khi đoàn tàu chỉ còn là một chấm sáng nhỏ giữa trời đêm mờ mịt. Từ đêm đó cho tới nhiều đêm về sau, khi nghe từng cơn gió lạnh ngoài phố vắng lùa qua sông cửa, vào trong khuê phòng chỉ có chăn đơn gối chiếc, nàng luôn mơ rằng giá mà được cuộn mình trong vòng tay nồng ấm của người thương. Nhưng người thì ở xa xôi, nàng chỉ có thể tự ôm lấy chính mình để lặng nghe niềm cô đơn gõ từng nhịp canh dài. Tình cũ năm xưa mà người tình biên khu về chưa, đã bao nhiêu lần nỗi nhớ nhung đó thôi thúc nàng tìm tới sân ga. Dẫu biết là rất mong manh, nhưng nàng vẫn hy vọng rằng biết đâu ở đó nàng sẽ gặp lại người mà mình hằng mong đợi. Nhưng biết bao nhiêu ngày trôi qua mà hình bóng người yêu vẫn khuất xa. Mỗi lần nghe tiếng còi tàu trong đêm rền vang từng hồi não nùng, nàng lại quặn thắt từng cơn nỗi nhớ. Cũng như bao người yêu của lính khác, dù xa vời vợi nhưng cô gái ấy vẫn luôn ngày nhớ đêm thương, vẫn tin tưởng những người quân nhân ra đi vì tổ quốc gọi tên, chỉ mong ngày non nước chung màu cờ. Những cánh thư là nhịp cầu nói để giữ vững niềm tin yêu, mỗi lá thư là một câu chuyện của quân trường, của đồng đội, là những nỗi nhớ thương kìm nén từ lâu mà chưa có nơi để tỏ bày. Một điều như hiển nhiên, ở tay bút, anh vẫn hẹn người yêu sẽ gặp lại vào ngày đất nước không còn khói lửa. Dù biết điều đó là rất xa vời, những bức tâm thư mà anh gửi về, cô gái vẫn luôn cất giữ như một vật chứng cho tình yêu cao đẹp, một thứ tình yêu gắn liền với tổ quốc, quê hương. Đêm qua đi, rồi ngày mới sẽ tới. Cứ vậy mà kéo dài dòng thời gian, có những con tàu theo tháng năm miệt mài đi mãi không về lại sân ga, để người ở lại chờ đợi mỏi mòn tìm những vết loang xưa. Đêm qua đêm, những giấc mơ tìm về, thấy người yêu lính chiến trở lại quê hương, cùng nhau ôm lại những phút giây yên bình,
dạo bước phố phường, quên đi những đêm biên cương, sương giăng gió lạnh. Sau bao nỗi mong chờ, nhạc sĩ Trúc Phương đã cho người nghe thỏa mãn những cảm xúc bằng một cái kết có hậu. Những giấc mơ đồn duyên đã trở thành sự thật. Ngày đông lạnh lẽo đã qua, người trai đã trở về mang theo sự ấm áp của đêm mùa hạ. Cô gái vui mừng tới sân ga để đón người yêu. Còn tàu cũ năm xưa thật sự trả lại người xưa. Mượn ở đâu thì trả về ở đó, một hình hài vẫn vẹn nguyên như ngày yêu đầu tiên. Vào thời điểm sắc lệnh chuyển công tác sĩ quan và công chức miền Nam ra miền Trung và ngược lại, tàu đêm năm cũ ra mắt như một sự bùng nổ, lan tỏa nhanh chóng trở thành tiếng lòng của biết bao đôi lứa yêu nhau. Bài hát cũng khởi nguồn cảm tác cho nhiều ca khúc nhạc vàng nổi tiếng, viết về sân ga thời gian sau đó như Chiến tàu hoàng hôn, Buồn ga nhỏ, Ga chiều, Tàu sân ga, Người tình không đến.
nhầm lỡ đánh mất ân tình cũ, có đau chỉ thế, tiếc thương chỉ thế, khi hai mơ ước không chung cùng vui lối về. Nhìn vào đời nhau lúc môi còn non, tuổi mộng vừa tròn, hương thơm làn tóc, nước mắt chưa lành khóc. Đến nay thì đã đắng cay nhiều quá, thơ ngày đi mất trong bước buồn giờ mới hay. Cười ngày xưa chết trên bờ môi, héo mòn tuổi đời. Đi thêm một bước, chót nhớ thêm một bước. Nếu ta còn nhớ mắt môi người cũ, xin mang theo tiếng yêu khi gọi anh với chết trên bờ môi, héo mòn tuổi đời. Đi thêm một bước, chót nhớ thêm một bước. Nếu ta còn nhớ mắt môi người cũ, xin mang theo tiếng yêu khi gọi anh với. Còn nhớ mắt môi người cũ, xin mang theo tiếng yêu khi gọi anh với.